chưa tìm chưa tìm được một cách nào để mà recover nó lại được ý. Yeah. Thì chắc là anh cũng ngồi chỉnh sửa lại một chút thì trong thời gian đấy thì việc tìm thấy số để đi trước. Calypso, are you ready to go first? Cool. Okay. Wait, can you stop sharing the screen? So I'm gonna do an introduction first, and I'll say, so please welcome Calypso, and then you start sharing the screen, or you can just say some short introduction like hello, blah blah blah. I'm gonna start. I'm Sophia, Calypso. I'm gonna start sharing the screen now, and then the technical people will do the work. Yeah, is it okay? Awesome. Okay. We're also having some technical problems, so we'll wait a bit because so the YouTube is up, but the Facebook is not working, so we're trying to figure that out. First Tech Challenge challenges kids ages 12 to 18 to program, design, build, and compete with robots. Once you get the challenge, you figure out your game plan. You build a robot so that you can complete many challenges. Teams use a reusable kit to program robots in a variety of coding languages. Every year you also learn more and more about coding, so then your code's gonna get better and better. Personally, I do not learn hearing about it, but hands-on is just go into it. Instead of saying, oh, I know how to build this robot, I can say, I built this robot. In First Tech Challenge, students are developing a broad range of skills. Manufacturing, hardware, troubleshooting, but there's also a lot of things that you learn that you wouldn't necessarily think about. People skills. Problem-solving skills. Helping one another, helping other teams.
The program draws so many students that come in who just want to do the marketing, who just want to do fundraising. You need to do fundraising because you need to buy kits and parts and everything you need for the year. And that's a great thing that the kids learn very early on. The model of FIRST has provided incredible opportunities for the students to interact with professionals. Whenever I ask my mentors a question, they always flip the question around we're going live in and about ask, where would you 1 find the minute. answer to that question if I weren't here? They slowly built my confidence up so much more to a point where we weren't asking them questions, we were just going. Each team has to compete at a local event, win awards at the local event, and then they're able to move on to the first championship. You walk into the room and there's that smell. The smell of robots. There's different languages, different culture. It's just the best thing ever. I think it's incredibly important for youth to see careers in science and engineering as a possibility for them. High school participants have access to over $80 million in scholarships from colleges, universities, and technical programs. First Tech Challenge is one of 4 engaging FIRST programs. First in one word, wow. Fun! First is inspiration. First is amazing. First is hope. Xin chào buổi sáng mọi người, chào mừng mọi người đã đến tới workshop thứ 2 của First Tech Challenge Việt Nam về hành trình của đội và xây dựng đội và tư duy cho FTC với sự tham gia của anh Trần Tuấn Thành từ Quy Nam 6520 Robotics Team và đội Calypso và hiện tại cái workshop hôm nay của bọn mình rất là đặc biệt bởi vì là sẽ có Calypso sẽ trình bày bằng tiếng Anh và anh Thành sẽ trình bày bằng tiếng Việt. Cho nên là nếu các bạn gặp khó khăn về việc nghe tiếng Anh thì các bạn có thể lên YouTube của mình và trên đó sẽ có cái feature là caption và các bạn có thể đọc caption tiếng Anh từ đó. Và nếu các bạn có câu hỏi gì như bình thường thì các bạn vẫn có thể gửi comment vào trong YouTube hoặc là Facebook thì bọn mình sẽ chuyển câu hỏi này đến cho anh Thành hoặc là Calypso nha. Thì mình xin giới thiệu agenda của hôm nay thì mình sẽ có một phần giới thiệu ngắn rồi sau đó thì tới phần giới thiệu của Calypso và sau đó thì tới phần trình bày của anh Thành. Thì ở đây mình mình có một số vấn đề kỹ thuật cho nên mình sẽ đổi session 1 thành của Calypso và session 2 thành của anh Thành ạ. Sau mỗi cái session này đều sẽ có phần Q&A tầm 5 phút và sau cả hai session thì mình sẽ có phần tổng kết và chia sẻ những cái tài liệu mà các đội đã chia sẻ trong session. Bây giờ mình xin giới thiệu về đội Calypso. Thì Calypso Robotics là một đội robot FTC có trụ sở tại California ở Mỹ, gồm chủ yếu là các bạn nữ đảm nhiệm vị trí lãnh đạo. Mặc dù là những người mới tại giải California NorCal Freshman, nhưng mà đội bắt đầu từ vị trí rất thấp và đã được đội hàng đầu phát hiện và phục hồi rất là mạnh mẽ ở bán kết
để lọt vào chung kết và để giành chiến thắng cùng liên minh. Thì ngoài ra thì đội cũng đã đoạt giải Inspire Award, mặc dù là đội rookie và đã là đội rookie đoạt giải này đầu tiên trong 7 năm, và mang lại cho họ một suất dự khu vực cũng như thể hiện sự nhiệt tình và tham vọng, tạo ra những cái tác động xã hội đến lĩnh vực khoa học công nghệ dù mới bắt đầu. Thì xin mời đội Calypso. Hello, I'm Sophia, and I'm going to share my screen now. Oh, wait. Sorry. Okay. Hello, we are Calypso Robotics, a rookie team, FTC team 23346. In this presentation, we will be teaching you, or we will be sharing to you about how to become better in the future in your journey. We will teach you how to organize your team and the mindset you should have during competition and off competition. We are a rookie FTC team consisted of 11 members, and we are located in Palo Alto, California. Our team motto is Explore the Unknown, and our logo is an asteroid because asteroids are located in space, which is filled with the unknown. We are a community team, and we are under the nonprofit organization Inventure Robotics. How we started. So we started with connecting with really close friends, and after connecting with close friends, we put out an application for tryouts to anybody that was interested in joining. During that process, coaches and mentors really helped by teaching the team. So before the season started, we were trained by mentors and we had different projects to get through all the basic stuff as fast as possible. We held a lot of outreach events because of the excess time in our breaks, and we did a lot of team bonding, and we had consistent meetings every week. We rewatched the game reveal after the season started and reread the game manual several times to understand the rules properly. We decided to prioritize high-scoring missions like a 50-point autonomous and several endgame missions. Teams with strong autonomous and endgame periods can store a lot of points, so it was important to us to figure out these missions especially. Remember, penalties will cost your teams a lot of points, so make sure not to get penalties. Our design process starts with the team drawing all of our ideas, and we use CAD to model our ideas. We use a 3D printer and a CNC to make any prototypes and custom parts. It's important to build off of your current design. Always think to yourself, what can be changed, and what would be useful or convenient for the drivers? In all teams, managing work is a challenge, so every Saturday, we hold meetings where we get together and figure out who will do what. It's important to assign tasks to one member so everybody knows what to do and is responsible for getting it done on time. It's also important to share our robot because different sub-teams want to test out their ideas on the robot, so we actually have 2 robots. Eventually, the software team does need to use the hardware team's robot because the hardware team's robot has all the attachments, so that robot becomes a competition robot. However, not all teams have 2 robots, so I would suggest splitting time working on the robot into shifts and letting sub-teams claim shifts. For example, if Chloe and I both want to use the robot, Chloe will work for it for half an hour, and I'll work on it for another half an hour. Okay, so our journey for competition. So before the competition, we had a lot of before the competition, like several weeks before, and we would like stay there for a really long time because we wanted to make sure that our robot was in peak condition for competition. And we also had lots of sheets and schedules to keep things organized. So for example, we had some sheets for hardware and software to make sure that we knew everything we needed to fix before competition. And we also had a scouting sheet, which is basically a sheet to keep things organized when you scout, like you keep track of other teams' like progress throughout the competition and what points they score. So when you align with people, you know what their weaknesses are and what their strengths are. And then for first qualifier, we placed second overall, but we did not advance to regionals, but we did end up with control award. So
the second qualifier, we ended up getting picked by the first team, and we won a Spire Award. So when you start a new team, team structure is really important, not only for organization, but it also helps when dividing tasks, and it helps establish routines. It also helps the decision-making process go a lot smoother. So at the top, we have coaches and mentors who are basically volunteers or like friends or family. They help handle our team, and they also teach and train the team, especially since our first year. They helped us a lot in starting and learning in the very beginning. They also provide feedback for whatever projects we have. And then under that is the captains. They manage the team, and they also manage project planning. They control the general workflow and day-to-day execution, so they make sure everyone is on task, that tasks are being distributed, and everything is basically just getting done. And then the captains also, under the captains are the sub-teams, which are groups that are specific in each topic. So sub-teams are one of the ways to arrange our team. We have team leads that are bolded in the list below. And we have 4 different sub-teams in charge of different things. We have hardware, which is in charge of building and designing the robot. Software programs the robot. Outreach spreads them to younger kids and everyone. And business handles fundraising. Also, when you form a team, communication is essential. For this reason, we use Slack so that we can notify people of stuff of just like important info, and to update members like if somebody's going to miss a meeting, and also to ask questions outside of meetings, and just like generally to talk and get to know each other. So Slack is like really good for like just like all of these purposes. And then in meetings, like on the workshop, we have things called stand-up meetings. Stand-up meetings is where a representative of each sub-team, typically the lead, will share like the agenda of the sub-team. So basically what we're going to do and what we want to get done. Also, when you have a new team, you have a lot of stuff to get done. So how do you do it? Well, you want to have good time management. Good time management helps the entire team work faster and more efficiently. It results in higher levels of productivity. And also deadlines are much easier to reach if you manage your time well. And this helps you stay less stressed. So how do you get good time management? Well, you stay on task. You'll get work done much faster if you don't switch to YouTube every few minutes to watch a few videos or something. And also take breaks. Breaks are important because they help enhance your mood and creativity, and it restores your motivation. And doing things to help your organization, such as listing tasks to do, lets everyone know what they're supposed to do and helps them stay on task and helps the team work faster. Nice. Gracious professionalism is something that you should integrate in both competition and your team. First, there's professionalism in competition, and that means respecting other teams and giving them the respect that they deserve and what you would want other teams to give you. There's also good sportsmanship. We should treat others the way that we want to be treated and display fair behavior. And there's also professionalism during matches and to both alliances. Professionalism in the team is also a big component. Don't be afraid to communicate with your team members and set boundaries, as well as respect each other's boundaries. And a team is all about working together and always making sure to include everyone in the team. Good professionalism in the team also means taking accountability for your actions, and it will help your team grow stronger. As always, you should treat team members with the same respect that you display to other teams in competitions. Like Aiden and Lei mentioned, communication is one of our biggest things that we keep in mind in the team. So we created this channel called the Purple Pathway. The Purple Pathway is essentially this initiative that we created to help teams, especially younger kids, learn about robotics in a low cost and approachable way. So
you can join the link by scanning this QR code. And if you have any questions, please contact us at calypso@inventorrobotics.org, or you can communicate to us through the workspace called Purple Pathway on Slack. Thank you for listening. Thank you, Calypso. Cảm ơn Calypso rất nhiều ạ. So if the audience have any questions, feel free to put them in the chat on YouTube. For now, I will ask some small questions for you, Calypso. What are some biggest challenges your team faced when you first started out, and how did you overcome them? Caitlin, would you like to answer this question? Wait, sorry, could you repeat the question? What were some biggest challenges your team faced when you first started out, and how did you overcome them? I would say a big challenge was when we were unable to work on the same robot because we have a lot of people who each have different tasks, so it's hard to work on the same robot at the same time. So what we did to fix that was we had the two drivetrain idea, where one group of people could work on one robot and then the other could work on the other robot. So that would manage the workload better. Thank you. If you could share one key lesson you've learned from your robotics journey, what would it be? I guess each member would have different answer to this. So feel free to jump in. I think that sorry, you go, Sophia. I think that something's really important is having a good community, because if you're a team, you need to bond with each other and understand each other, as well as like listening to each other. If you don't have like a good connection with people, it's hard to communicate, and you might disagree with like if you have ideas, it's hard to agree on the same thing. Can I add to that? Yeah. So one thing I learned is that time management is very important. So if you don't manage your time properly, you're never going to get anything done. If you keep getting like distracted, or if you don't have enough time for robotics, it's going to be very difficult to get a good robot, get good outreach, and eventually qualify. So time management is very important. Anyone else want to add? Anyone else want to add to that? So I think one thing that I learned is that working with each other is like very important, and also being open-minded to other people's ideas, because like sometimes we may have a different idea than another person may have, and we may disagree about that. But it's really important to like be open-minded and like consider their like opinions, because once something like if you guys disagree, then like it's gonna be really hard to like move on from that. Thank you, Sophia, Chloe, and Tanvi. I just have one more question for you. So, what do you think was the biggest or one of the factors that lead to your winning in the final as a winning alliance and the Inspire Award? And what advice would you give for other teams from Vietnam who are hoping to aim for Inspire Award? So I think that one of the biggest factors that contributed to our Inspire Award was
the fact that we actually have a product that we are sending to kids in Vietnam and Kenya, and I think that having a good outreach like that, connecting with organizations who can help you help spread STEM to other communities can really impress the judges, and it's also a really good thing to do yourself. I think that another thing that contributed to our Inspire was the fact that we have a very good robot game. So lots of driver practice, I would say. So my advice for other teams in Vietnam who want to get Inspire is to put a lot of time into robotics. And remember that along with a good robot game, it's also important to focus on outreach, because Inspire is sort of like an all-rounder award. So and I'd also like to add to that, something such as a product appeared as unique to the judges. So yeah, definitely focus on outreach, because they really focus on that when it comes to Inspire award. And to add on, for winning Alliance, a really good advice would be talking to the top ranked team of the qualifier, because then you have a chance of being in alliance with them, and you have to prove to them that you're a good alliance and you can work with them. To add on to the outreach question, I think it's really good to set certain goals in outreach, such as our goal is to help underserved kids, and also to have outreach consistency, to be consistently doing events and outreach activities, and really having that consistency builds that mindset of creating more outreach ideas and doing brainstorming sessions and making sure that we're doing these outreach activities and all that. But for Inspire Award, everything kind of goes into it, but outreach is a fundamental component in that. That's very awesome. Thank you so much for your sharing, and I'm sure that the teams from Vietnam would benefit a lot from your sharing. So that's it for this first session with Calypso today. We're moving to the next session. I was also changing language to bây giờ mình sẽ chuyển sang phần thứ hai với chia sẻ từ anh Thành từ Vietnam's Robotics Team ạ. Xin chào tất cả mọi người. Thì mình là Trần Tuấn Thành, đến từ Vietnam Robotics Team, và mình rất vui là ngày hôm nay đến đây chia sẻ với mọi người về hành trình của mình, cũng như là những cái kỹ năng hay là những cái mindset, cái kinh nghiệm mà mình đúc kết được thì có thể thành lập một cái công gì tốt. Thì trước thì mình cũng chia sẻ một chút về hành trình của tụi mình của Vietnam Robotics Team. Thì Vietnam sau năm 20 Robotics Team của mình hay gọi thân chương là GAT, là cái đội robotics đầu tiên ở Việt Nam được dạy cho lớp dạy trung học, và tụi mình thì được thành lập vào năm 2016. Tụi mình là một đội robot được mình là tham dự cuộc thi First Robotic Competition FTC, một người anh em khác trong cái cộng đồng First Robotics, và cùng với đó là FTC. Thì hành trình của chúng mình bắt đầu từ, nó cũng rất là tình cờ thôi, khi mà tụi mình được một đội từ Israel, đấy là đội Greenpeace 4590, và robot đó đã bỏ ý mời tụi mình vào xây dựng một cái cộng đồng robotics ở Đông Nam Á, và họ hướng đến xây dựng những đội đầu tiên ở Việt Nam, và tụi mình may mắn là cái người đầu tiên nhận được sự hỗ trợ từ họ. Và năm 2016 thì tụi mình được Greenpeace 4590
người sang Israel và giới thiệu về và để giới thiệu với họ, giới thiệu về cái hành trình của team 1590 cùng cái cùng với đó là cộng đồng First Robotics. Và ở đấy tụi mình đã được tìm hiểu và biết là thực ra tại sao mà đất nước của họ lại trở thành đất nước đi đầu về công nghệ. Lúc đấy tụi mình biết là cái chương trình robotics ở đất nước của họ hay về trong cộng đồng First nói chung, họ hướng đến xây dựng cho những người trẻ ở mọi lứa tuổi thì mọi người đều có thể làm được robot, mọi người có thể xây dựng những robot chứ không phải chỉ là những cái học sinh sinh viên hay là những cái kỹ sư nhiều kiến thức rất là cao siêu. Tụi mình lúc đấy rất là inspire và khi trở về Việt Nam thì tụi mình quyết định đội thành lập đội Green University mình. Và một trong những cái triết lý mà tụi mình và tụi mình được truyền cảm hứng rất là nhiều trong cái chuyến đi đó, đấy là tụi mình không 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 phải chỉ là một đội robot thành lập để xây dựng một robot đem thi đấu giống như là những cái cuộc thi truyền thống trước đây có ở Việt Nam như kiểu robot for chẳng hạn, mà một phần quan trọng của First đấy chính là cái tính cộng đồng và tính truyền cảm hứng. Nên là chúng mình đã khi tụi mình về Việt Nam thì những hoạt động đầu tiên của mình không phải là những cái hoạt động xây dựng robot và tham gia thi đấu ngay, mà tụi mình đã tổ chức những cái workshop, những cái chạy hè mình đến là tìm cho mọi người những cái những trẻ ở tổ địa bàn Hà Nội, mọi người biết nhiều hơn về robot và mọi người bắt đầu đăng ký tham gia team tụi mình, cũng như là kiểu tổ chức các hoạt động robot nhỏ nhỏ ở trường mọi người. Đó. Và đến cuối năm 2016 đầu 2017 thì tụi mình bước vào một cái mùa giải đầu tiên. Tụi mình tham gia cuộc thi First Robotics Competition và nhờ những cái hoạt động mà tụi mình đã làm cùng với cộng đồng thì tụi mình đã may mắn và được giải thưởng Meeting Inspiration Award vào năm đó. Vậy thì mình muốn chia sẻ với các bạn một chút những cái kinh nghiệm mà tụi mình cũng đã đúc kết được từ cái hành trình đó của tụi mình. Mặc dù cái cuộc thi của tụi mình tham gia thời điểm đó là First Robotics Competition và có đôi chút khác biệt với cả cái FTC của chúng ta, nhưng mà trong nói chung thì cái tinh thần của cái cộng đồng First Robotics nó cũng như vậy. Mình chia sẻ một chút thì một đội robotics của cộng đồng First nói chung thì mọi người thường sẽ được chia làm ba đội có thể gọi là đội đi, và mọi người sẽ làm việc và các chế độ này sẽ làm việc với nhau cùng trong một thành phần một team lớn. Thì chúng ta sẽ có đội business là đội điều hành, đội kỹ thuật engineering và đội mentor advisor cố vấn. Thì đội business và đội engineering là hai đội là hai cái đội mà nền móng xây dựng lên cái đội robot của mình. Và những đội engineer là những đội là mọi người sẽ trực tiếp xây dựng và làm những con robot để đi thi đấu. Và đội business là những người mà mọi người có thể điều hành quản lý ở trong team, như là tham gia tổ chức các cái hoạt động xã hội đó. Và để support cho hai đội đó thì chúng mình sẽ có những cái sẽ sắp xếp support từ những người có kinh nghiệm đi trước, đấy là những mentor, những advisor, có thể là người lớn hoặc có thể là những thành viên cũ trong đội. Thì cả hai team điều hành và team kỹ thuật thì đều rất là quan trọng ở trong cộng đồng First. Cộng đồng First là lý là chung thế là bởi vì nếu mà các bạn để ý thì nếu mà các bạn đã tìm hiểu thì ngoài cái giải thưởng championship, là giải thưởng dành cho đội thi đấu xuất sắc nhất trong cuộc thi, thì
cùng danh giá với cả giải thưởng đấy, thì chính là giải thưởng Inspire, hoặc là hay là giải thưởng Inspire, cái giải thưởng để đâu phải mọi người mà dành cho những cái đóng góp của mọi người, dành cho cộng đồng không có đích mọi người đã ở đó. Đó là cái mà mình rất là thích ở trong cái trình tuyển first. Thì mình chia sẻ thêm một chút về một cái tổ chức của team ấy. Thì bởi vì trong một team first robotics thì có ba cái thành phần rất là quan trọng, đấy là những thành viên của mình là những mentor và và thứ ba là trường á. Và tại vì tại vì ba thành phần đấy mọi người ở những cái lứa tuổi và ở những cái công việc khác nhau, thế nên là không phải lúc nào thì có thể cũng được dễ ra với chia sẻ tất cả mọi người đều biết về công việc của nhau. Vậy nên là mình khuyên là tất cả những team thì nên có những meeting thường xuyên giữa tất cả mọi người trên manager, và mọi người sẽ được cùng nhau một cái chia sẻ đó. Và một điều nữa mình muốn chia sẻ thì chính là các cái vị trí của các thành viên trong team ấy, thì mọi người nên có một cái khi mô tả chi tiết cụ thể cho từng vị trí, bởi vì khi vào trong năm á, mọi người có thể sẽ khi vào trong năm thì có thể sẽ có mọi người sẽ không biết là việc mình đang ở đây để làm gì, mà sẽ có một cái thay đổi rất là tập trung thôi. và và tùy theo từng năm thì mọi người hãy điều chỉnh những cái tiêu chuẩn cho phù hợp hơn. Và ví dụ như là mình nghĩ là kiểu sau khi mà mọi người đã tham gia trong cuộc thi này ở tầm vài năm á, thì mọi người bắt đầu sẽ có một cái nhận thức chung về cái việc là làm sao để chọn được các thành viên trong team. Ví dụ như ở Việt Nam thì mọi người sẽ có những cái mốc thời gian mà mọi người sẽ không dành nhiều thời gian cho đội được. Ví dụ như là kiểu sẽ có các bạn sẽ phải đi thi đội tuyển vào năm lớp 11 chẳng hạn, hay là năm lớp 12 mình sẽ phải tập trung thi đại học. Thì đấy cũng là một cái điều lưu ý. Và ví dụ như là đây là một hình ảnh của đội mình vào năm 2018. Thế là sau một năm đó thì hầu hết tụi mình đã là thành viên lớp 12. Và đây là cái hình ảnh đây là một cái hình ảnh phổ biến ở trong phòng lab lúc đấy. Các mọi người tập trung vào xem thi việc học. Đó. Thì thì khi mà mình chỉ nói mình vượt qua là cái tổ chức một cái sơ hồ tổ chức rất là level của tốt. Vậy thì làm thế nào để tụi mình có thể đi tìm được những cái người mà có chỉ hướng với mình đó? Thì các bạn có thể một cái đội robot thì nó sẽ xác định nó không làm dùng cái đội robot nào, và mình thì có thể hoạt động ở một cái địa bàn, thì có thể trong khu vực trường mình, hoặc là có thể ở trong một cái cộng đồng, trong một cái quận hay trường nào đó. Đấy, các bạn có thể tìm hiểu cho cái cộng đồng của mình và đăng tuyển trên đó. Rồi các bạn còn có thể tổ chức các cái sự kiện như là các cái workshop, hay là các cái buổi triển lãm để mọi người từ các cái trường xung quanh hay là trong trường mình có thể đến và tham gia và biết về cái của mình. Thì thì về một thành viên, có nghĩ là trong yếu tố quan trọng nhất của thành viên ấy, đấy là mọi người nên là trong cái lứa tuổi học sinh, tức là có những mọi người có thể giới hạn lứa tuổi đấy từ lớp 9 cho đến lớp 12 chẳng hạn. Đó. Và một cái điều quan trọng đấy là các bạn chơi thành viên của mình thì mọi người nên tham gia được của đội sẽ xuất trong một quá trình. Và bởi vì từ là trong từ là nếu mà cái cuộc thi của mình ấy, nó là cuộc thi nó xuyên suốt trong vòng cả năm, và chỉ cần bạn có thể một lỡ một hai tháng thôi thì mình có thể một lỡ rất nhiều những cái
kiến thức ở trong đội, như là ừ, cái, một trong những yếu tố đó. Và có một cái điều, một cái điều, một cái tips mà mình muốn chia sẻ chính là kiểu nếu mà các bạn muốn, các bạn xác định trong đội thì các bạn phải có bao nhiêu thành viên, thì thứ nhất là hãy tuyển nhiều hơn số lượng đấy, bởi vì sẽ có những cái yếu tố, sẽ có yếu tố trong năm mà khiến cho thành viên mà mình sẽ không có thể nói cái cùng đội ấy nữa. Ờ, Còn về mentor và advisor thì ờ, thì mọi người ừ, mọi người có thể tìm ở ở Việt Nam, thì bởi vì cái cộng đồng số marketing tin là chưa phổ biến lắm, với cả với cả ừ, với cả các doanh nghiệp người Ý, thì một cái nguồn mình thấy là giá trị nhất với cả một đội mình nhất chính là chính người phụ huynh, và chính những cái ờ, các thầy cô giáo xung quanh mình, mọi người gọi ừ. Và một chút về về ờ, về văn hóa của team ấy, thì mình nghĩ là mình thấy là phải với một team chỉ có thể được thông tin và mọi người ờ, có thể đi cùng với nhau và phát triển được lâu dài, thì mọi người cũng xây dựng cho mình một cái văn hóa và một cái hay là một cái truyền thống gì đấy của team mình. Đấy, mọi người là những cái màu sắc hay là có những cái logo riêng mình có thể lý. Ừ. Và cái điều đấy nên nên được trở thành một thứ xuyên suốt bởi quả tim. à, ừ. Và những cái bản sắc đấy thì nó thể hiện không chỉ là ở những cái màu sắc, cái logo đó, mà nhiều khi nó là những cái cách mà mình ứng xử ở trong team và ứng xử với cả các cái đội khác, thì đấy là cũng là một trong một cái giá trị của perspective, của perspective mình sẽ cho mọi người một cách bằng nhau. Và, và khi mà các bạn đã tìm được những cái thành viên, cái cuộc chiến đó thực tế rồi, thì một trong cái hoạt động mà mình nghĩ là quan trọng trong xuyên suốt năm, đấy là cái hoạt động mà team building và những cái hoạt động mà định hướng ấy. Thì hoạt động định hướng ban đầu là các mọi người có thể cùng gặp mặt với nhau, có thể cùng ờ, tham gia trò chuyện chia sẻ, và và đó, và khi mà đội mình đã xây dựng được được đi cùng nhau được qua nhiều năm rồi, thì những thành viên mới mọi người có thể vào và quan sát và học hỏi cùng với các thành viên. Các chỉ cần đứng cùng làm việc thôi, sau đấy và mình rất là thấy là rất là học hỏi. Thì và trong cái thời kỳ đầu á, thì mọi người với những thành viên mới, thì các bạn có thể tổ chức những cái buổi những buổi workshop. Ví dụ như ở đây thì mình có năm đầu tiên ấy, thì tụi mình có tổ chức các cái cuộc thi, đó là giả lập FTC, giả lập là để mình có thể chế tạo robot và tham gia thi đấy. Theo mọi người biết một cái gì là chủ quan hơn thì mình có chia sẻ. Hay có một cái hoạt động mà tụi mình nghĩ nó là có khả năng lên rất là tốt, đấy là um, đấy là có thể cùng nhau con trai bắt trò chơi, hay là chơi game cùng nhau, hay là có nhiều thứ nó thành cái truyền thống của tụi đấy. Đây là môi stay của tụi mình. Ừ. Ờ, và mình nghĩ là cái điều cuối cùng tụi mình muốn chia sẻ với các bạn đấy là với khi mà các bạn thành lập một đội á, thì các bạn nên có một cái tầm nhìn, một cái chiến lược, tức là một cái mục tiêu của bạn trong cái mùa giải đấy là trong vòng tầm 5 năm tới chẳng hạn. Đấy, thì một cái mùa giải tới thì mình là một số team đối với ban đầu chẳng hạn,
các bạn biết là mình có thể không có nhiều kiến thức và chưa có đủ cái mentors tốt cho mình xây dựng một con robot tốt đó, thì các bạn có thể tập trung vào xây dựng để xây dựng các hoạt động outreach và quảng bá đội, và cũng như là trong các hoạt động cộng đồng, để có thể dẫn dắt các bạn đến cái giải thưởng esports. À, và mới là kiểu sau những một năm ấy, thì cái hoạt động này à, rất là quan trọng, đấy là cả team cùng nhau ngồi xuống và đánh giá lại cái năm vừa rồi, có điều gì được, có điều gì sẽ được, và mình sẽ báo cáo trong năm tới như thế nào. À, và mình là và trong suốt những cái hành trình của bác đã đi qua ấy, thì mình cảm thấy đấy là những thành công ở trong trong năm ấy, nó sẽ là không lấy luôn, là những team tác của chúng mình ấy tham gia cuộc thi có thể 5 6 năm rồi, nhưng mà cái giải thưởng của tụi mình ấy nó có thể nó sẽ không đến luôn. Thế nhưng mà hiện tại thì team mình đã xây dựng được to hơn rồi, mình sẽ có nhiều người đến hơn, và cái số lượng author cũng ngày nhiều hơn, và đấy là một điểm tốt. Ừ. thì điều cuối cùng là chia sẻ của mọi người, đó là kiểu tức là trong cái cộng đồng first robotics đã có từ rất là lâu rồi, và có khoảng tầm từ 30 năm, ngay từ trong 30 năm thì mọi người cũng đã cùng nhau đã những cái đội đi trước cũng đã xây dựng được những cái kênh, những cái cộng đồng mà rất là hữu ích để các bạn có thể lên và tham gia tham khảo học hỏi. Ở trong những cái cộng đồng đấy, cái cộng đồng check files, thì check file thực ra là phổ biến hơn tất cả cộng đồng FTC, nhưng mà họ cũng có một kênh riêng để rất tụ FTC lên chia sẻ ngay cái diễn đàn chung. Vậy thì có check files, và đây là cái diễn đàn lâu đời nhất của cộng đồng first, và cùng với đấy là cái cộng đồng Reddit. Theo nhiều bạn cũng đã biết về Reddit, thì Reddit sẽ có một kênh lưu khá là PC, ở đây thì các đội cũng có chia sẻ và có câu hỏi thắc mắc gì lên đây. Và của chính First thì họ cũng có một cái trang cộng đồng, ở đây thì các bạn có thể luôn để đặt câu hỏi và xem các câu hỏi được. Hay là một cái nguồn nữa mà mọi người thấy rất là giá trị, đấy là các cái đội mà đã từng đi trước, những cái đội mà đã từng đi trước, thì họ có những cái hoạt động là họ sẽ cung cấp ra những cái resource ở trên cái fan space của họ, hay là những cái trang web của họ. Các bạn có thể YouTube và có thể thấy là các cái đội thì tìm hiểu các đội đấy, xong lên các cái trang web của họ sẽ có rất là nhiều cái tài liệu, những cái tài liệu có thể cung cấp cho các bạn, và các bạn có thể trực tiếp là connect và hỏi họ xây dựng một cái hệ. Thì mình nghĩ sẽ là chủ cần lên hết. Cảm ơn tất cả mọi người. Em cảm ơn anh Thành nhiều ạ. Không biết ờ, từ một câu chuyện rất là, trải nghiệm rất là lâu rồi, khi mà mình chia sẻ lại về cái đó thì anh cảm thấy như thế nào? Thực sự thì anh cảm thấy rất là cũng có rất nhiều ký ức nhưng và anh nghĩ là như hôm trước là Uyên có chia sẻ những câu hỏi anh á, là kiểu sau rất là nhiều năm rồi thì bây giờ anh mới quay lại cộng đồng, có một khoảng thời gian anh đã không lên trong cộng đồng nào, thì anh cảm thấy là cộng đồng người Sam đã phát triển rất là lớn, rất là nhiều, và tôi nghĩ là một cái điều anh thấy anh chưa bao giờ anh nghĩ đến khi mà anh mới tham gia cộng đồng này. Vì hiện tại thì tất cả các đội số đội Việt Nam tham dự FTC này đã lên đến là tầm gần 20 đội rồi, một con số rất là lớn anh tương được. Anh nghĩ tầm bao lâu thì đội mình có thể lên đến được 100 đội như ở bên Israel? Có khi hơn, Israel là hơn 100 đội luôn chứ không nhỉ? Anh nghĩ Israel họ là một cái tức là gần như là tất cả các cái trường trung học, từ trung học cấp 2 đến cấp 3 ở Israel mọi người đều có một đội robot,
có thể không phải là được FTC mà có thể được FTC. Và thực ra thì khi mà anh qua Israel và anh nói chuyện với cả các đội đội chơi ở đấy thì mọi người có chia sẻ là trong khoảng tầm 10 năm 10 năm đầu tiên đó, 10 năm đầu tiên của họ thì họ cũng rất là chật vật và họ chỉ có khoảng tầm 20 cho đến 30 độ thôi, và họ không thể là phát triển ra được ngoài ngoài cái framework đấy. Và cuối cùng là đến một thời điểm khi mà có cái cộng đồng ở đó, cái cộng đồng không chỉ có nghĩa là cái cộng đồng first robotics, không chỉ là cộng đồng một trong những thành viên trong đó, mà kể cả những cái công ty và các cái doanh nghiệp họ bắt đầu họ chú ý đến cuộc thi này. Và tức là trong suốt 10 năm đấy thì số lượng các cái thành viên cũ của First Robotics mọi người cũng đã trưởng thành rồi, mọi người đã tốt nghiệp đại học và mọi người đã có những cái doanh nghiệp riêng của họ, mọi người đã bắt đầu quay lại support cộng đồng đấy. Thì sau cái khoảng thời gian 10 năm đó thì cái cộng đồng của họ phát triển cực kỳ nhanh chóng với cái cấp số nhân, và trong chỉ có vài năm thôi thì có đến đấy, đúng là như Nguyên nói, phải đến hơn 100 đội, và gần như tất cả các trường học ở Israel đều có một đội thi. Nên là kiểu anh nghĩ là ừm, mình cứ kiên nhẫn với nhau thì sẽ đến một thời điểm mà cái cộng đồng nó sẽ bị mạnh. Bởi vì mình nghĩ là kiểu ờ, khoa học kỹ thuật và STEM nói chung ở Việt Nam á, thì nó là một cái chủ đề mà ừm, nó vừa nó vừa được sự chú ý của nhiều người, nhưng mà nó cũng còn rất là nhiều cái nơi mà chưa được phát triển đến. Dạ, có vẻ như là cái sự phát triển của cộng đồng First bên Israel cũng phải tốn rất là nhiều năm ha anh. Và để mình đạt được đến cái đấy thì cũng sẽ cần nhiều năm FTC như hiện tại nữa. Và năm nay mình là tổ chức năm đầu tiên. Thì anh nghĩ là những cái đội, ví dụ như là đội ở Hà Nội, Amsterdam đi, thì các bạn sẽ có những cái nguồn thông tin hay là những cái network đã có sẵn rồi. Nhưng mà đối với các bạn mới bắt đầu như ở những trường ở An Giang, Vĩnh Long, Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh thì cũng lớn, nhưng mà những cái tỉnh khác mà các bạn chưa từng có được tham gia một cái sự kiện hay là những cái cuộc thi lớn như thế này, thì anh có cái lời khuyên nào cho các bạn mới bắt đầu như vậy mà chưa có bất kỳ cái gì, tất cả đều là rookie? anh nghĩ anh nghĩ là kiểu kể cả ở Hà Nội thì trong cái năm đầu tiên mà tụi anh thành lập đó, cái năm 2017 khi tụi anh thành lập thì gần như là tụi anh không có mentor, không có support nào, mà chỉ là để học sinh với nhau thôi, và mọi người biết được những cái gì là từ team 1590 từ Israel mọi người chia sẻ. Và trong cái năm đấy thì bọn anh kể cả xây dựng robot các thứ ấy, là cũng tự lên mạng mày mò và tìm hiểu về kỹ thuật, chứ cũng không hề có một người lớn nào hướng dẫn cả. Và thế nên là cái anh nghĩ là cái hành trình mà để xây dựng một cái hình ảnh của đội, để xây dựng và xây dựng một cái cộng đồng ở trong cái khu vực của mình á, thì cần sự kiên nhẫn. Và anh nghĩ là đấy là đấy là lý do mà first hướng đến một cái giá trị rất là lớn, đấy là cái giá trị cái giá trị cho cộng đồng, giá trị corporation. Tức là một năm 2 năm, nếu mà bạn chỉ có một team của bạn trong khu vực, bạn không thể nào thành lập một giải đấu và bạn không thể nào có con người của chương trình được. Nhưng mà trong về lâu về dài, 3-4 năm chẳng hạn, mọi người sẽ bắt đầu hãy xây dựng những cái cộng đồng robotics ở xung quanh họ, tập trung vào cái giá trị đó. Thì tức là anh đi tìm theo đồng đội, tìm theo bạn chơi. Và em nghĩ là một trong cái điều quan trọng mà anh cũng học được, đấy là hãy tận dụng những cái resource, những cái tài nguyên mà mình có. Ví dụ như khi anh có chia sẻ một chút về tìm mentor chẳng hạn, thì mentor ở Việt Nam nếu mà tìm mentor chuyên nghiệp, cái kỹ sư các công ty ấy, thì rất là khó. Nhưng mà các em có thể hỏi chính trực tiếp với bố mẹ của các thành viên ở trong team, bởi vì sẽ có những bố mẹ đã từng việc làm có thể làm kỹ sư chẳng hạn, hoặc có thể là một cái vị trí ở trong một công ty, một doanh nghiệp, vị trí kế toán, hay là bất kỳ một cái vị trí gì, mọi người đều có những cái kiến thức có thể chia sẻ với việc tự mình. Ừ.
ai sẽ đều có giá trị, và cố gắng là giữ kết nối với cả mọi người, cố gắng giữ kết nối với mọi người thôi. Các phụ huynh ấy, đấy có thể họ sẽ đồng hành cùng với cả con họ trong vòng một đến 2 năm trong team. Thế nhưng mà sẽ có kết nối với cả họ, là cái tận dụng cái nguồn. Dạ, em cũng đồng ý vậy. Chắc là các đội ở Việt Nam sẽ có những cái nguồn, có thể là những cái đội ở nước ngoài sẽ có những cái lời khuyên mà không không thực sự áp dụng được cho Việt Nam, thì các bạn ở Việt Nam sẽ cần phải suy nghĩ và brainstorm thật nhiều để tìm ra những cái nguồn ở địa phương, hay là những cái cách sáng tạo khác để có thể tìm ra những cái cách phát triển cho mình ha. Đây Dạ. là một cái điều mà người Việt cũng giỏi, đấy là hãy tận dụng cái điểm. Dạ, hãy tận dụng những gì mình có nha các bạn. Dạ, hiện tại thì mình cũng đã hết câu hỏi rồi, và trước khi kết thúc thì em xin trân trọng cảm ơn anh và cảm ơn cả đội Calypso đã chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm quý báu của mình cho các bạn. Cảm ơn mọi người đã chia sẻ, và hy vọng qua workshop này thì các bạn khán giả cũng có thể học hỏi được nhiều kinh nghiệm và trong xây dựng đội và tư duy cho FTC, và để chuẩn bị tốt hơn cho hành trình với FTC của mình. Cảm ơn các diễn giả và các bạn khán giả rất nhiều. Và tuần sau thì là thứ Bảy tuần sau thì mình sẽ có một workshop và về đi sâu vào lĩnh vực Computer Aided Design, là thiết kế có sự hỗ trợ của máy tính và lập trình. Và diễn giả của mình thì cũng là đội Calypso mình đã gặp ngày hôm nay, và team Việt Nam ở First Global. Và cảm ơn các bạn đã tham gia workshop ngày hôm nay. Hy vọng hẹn gặp lại các bạn trong dịp tiếp theo ạ.